Barcelona chuẩn bị bước vào trận đấu quan trọng gặp Man United trong khuôn khổ lượt đi vòng tứ kết UEFA Champions League. Đội chủ sân Camp Nou đặt mục tiêu vô địch ở đấu trường này sau nhiều mùa giải liên tiếp gây thất vọng. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Chắc chắn câu lạc bộ xứ Catalan rất muốn đả bại Quỷ Đỏ, tuy nhiên, tham vọng của họ bị giáng một đòn mạnh về mặt nhân sự. Theo xác nhận của huấn luyện viên Ernesto Valverde, Barcelona nhiều khả năng không có lực lượng tốt nhất ở hai trận đấu quan trọng sắp tới. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cụ thể, Valverde xác nhận, Mane Dembele sẽ không thể ra sân ở trận gặp Atletico Madrid và tôi không biết cậu ấy có sẵn sàng cho trận đấu vào thứ Tư hay không, gặp Man United. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chúng tôi không muốn mạo hiểm sử dụng cậu ấy ở cả hai trận đấu này. Khi ấy, vấn đề sẽ trở nên nghiêm trọng hơn. Chúng ta hãy cùng chờ xem liệu Dembele có kịp hồi phục, nhưng chắc chắn, cậu ấy sẽ ngồi ngoài ở trận đấu với Atletico Madrid. Hiện tại, Barcelona đang hơn Atletico Madrid 8 điểm trên bảng xếp hạng La Liga và một chiến thắng sẽ giúp họ tiến thêm bước dài tới ngôi vô địch. Trong khi đó, chuyến hành quân tới sân Old Trafford vào ngày 11 tháng 4 tới được dự đoán sẽ chứa đựng không ít khó khăn. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Video tài năng của Mane Dembele. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm